Tôi nghi ngờ mình là NPC trong một cuốn tiểu thuyết kinh dị, bởi vì mỗi tối lúc 8 giờ, ông chủ tiệm gà rán luôn nói một câu hướng về phía cửa. Chào mừng quý khách. Dù có ai bước vào hay không, tôi từng hỏi ông chủ, sao chủ cứ cúi chào vào khoảng không thế? Ông chủ có vẻ bối rối một chút, rồi nhanh chóng trở lại bình thường, vẫn 2 đùi gà và một cốc câu lơ như mọi khi chứ. Hình như ông ấy hoàn toàn không nghe thấy câu hỏi của tôi. Tôi muốn gọi một cái bánh mì kẹp thịt, nhưng lại phát hiện mình không thể thốt ra lời đó. Cuối cùng, tôi vẫn cầm 2 đùi gà và một cốc câu lơ. Trở về chỗ ngồi, từ hôm đó, tôi bắt đầu nhận ra ngày càng nhiều điểm bất hợp lý. Chẳng hạn như thầy giáo lặp đi lặp lại những kiến thức giống nhau hàng ngày. Mỗi tiết học thứ 2, luôn có một cô gái tóc đuôi ngựa xanh bị phạt ra khỏi lớp. Và mỗi buổi chiều lúc 6 giờ rưỡi, luôn có một chiếc taxi màu đỏ dừng trước cổng trường. Lúc này tôi mới nhận ra, mình đang sống trong một thế giới đứng yên. Tôi hiểu được ý nghĩa của thế giới này. Cho đến khi có vài học sinh chuyển trường đến, bên cạnh tôi có vài chỗ trống. Vài học sinh chuyển trường tự nhiên bỏ lỡ thế giới này. Không biết họ sẽ gặp phải quái vật gì đây. Tôi giật mình nghĩ, thế giới này tuy đứng yên, nhưng cũng chưa từng xuất hiện quái vật nào cả. Cậu chàng lông mày đứt còn cười, đây chỉ là một sự kiện hoang dã thôi mà. Chị cũng chẳng lẽ sợ rồi sao? Cô gái tóc đỏ nổi giận. Cậu đừng coi thường người khác. Hy vọng khi cậu bị quái vật đuổi chém, đừng hét lên cầu cứu tôi. Cậu đeo kính đột nhiên lên tiếng, suýt. Các cậu không sợ hắn nghe thấy sao? Cô gái tóc đỏ tỏ ra không quan tâm, chỉ là một NPC bình thường thôi. Không thể nghe được cuộc trò chuyện nội bộ của ba chúng ta đâu. Nhưng chúng ta vẫn nên cẩn thận. Nghe nói đại ca hạng nhất bảng xếp hạng cũng đã thiệt mạng trong thế giới này. Lúc này, tôi đang ngồi ngay bên cạnh họ, trong lòng dậy sóng. Ý họ là gì? Trước họ cũng đã có rất nhiều người đến đây sao? Và tôi thực sự là NPC sao? Ngay cả thầy giáo cũng phớt lờ hành 66 phạm kỷ luật của họ. Đột nhiên, thầy giáo chỉ vào cô gái tóc xanh, em lại ngủ gật nữa rồi. Đứng dậy ngay cho tôi. Tiết học thứ 2 bắt đầu rồi. Lạc Tiểu Hoa nhanh chóng tỉnh dậy. Lạc Tiểu Hoa nhanh chóng giật mình tỉnh dậy. Thầy Lưu, em không ngủ mà. Ngủ rồi còn chối. Đứng dậy ra ngoài phạt đứng ngay. Lúc này, cậu tóc đỏ bên cạnh tôi liền giơ lá cờ chiến lên. Thầy chỉ phạm lỗi nhất thời. Không nên lấy đó làm lý do để phạt học sinh. Thầy giáo tức đến run cả người. Học sinh mới đến, cậu cũng ra ngoài cho tôi. Cậu với nó thân nhau phải không? Hai đứa ra ngoài nói chuyện đi. Nhưng cậu tóc đỏ lại nở một nụ cười đầy ẩn ý. Tôi nhìn theo ánh mắt của cậu ấy, phát hiện thầy Lưu đột nhiên chảy 2 hàng lệ máu và thề ra cái lưỡi dài ngoằng. Tôi sợ đến mức cứng cả người. May mắn là thầy Lưu nhanh chóng trở lại bình thường. Còn cậu tóc đỏ